皆さんおはようございます。おはようございます。はい、1番。はい。2番。はい。3番。は4番。い。はい。5番。はい。6番。はい。7番。はい。8番。はい。これから有限会社過渡期の面接をやらせていただきます。まず学科問題です。学科問題は計算問題10分、永久問題は30分、それからヒューマンマネジメントをやります。Bây giờ thì sẽ đi phỏng vấn công ty mà phỏng vấn các em ở đây thì hôm nay tên là Katokin, công ty trách nhiệm hữu hạn Katokin. Thì các em sẽ có 3 bài thi. Đầu tiên là sẽ thi tính toán cộng trừ nhân chia, mất 10 phút. Và tiếp theo là bài chọn, người ta sẽ đưa ra 4 phương án và mình đọc hiểu nhé, mình sẽ chọn phương án nào thích hợp. Và câu cuối cùng, bài cuối cùng là chị sẽ đọc có khoảng 30 hoặc là bao nhiêu câu hỏi đấy thì chị sẽ đọc. Thế sau đó thì bọn em sẽ tích. Ví dụ như là bạn là người hiền lành, đúng hay sai, hay là bạn không biết gì thì con mình lúc đấy đúng thì sẽ ghi 1, sai thì ghi 2, để kẹo nữa thì sẽ hướng dẫn cụ thể, tức là có 3 loại thi, hiểu không? はい。ではこれから学科の計算問題を配ります。1人だ。1人1枚。1枚. À,後ろ。Hãy xin lỗi các bạn, nghe được bài thi thì các bạn xuống nha. Các bạn đằng sau của chị nhé. Rồi, các bạn xuống. Các bạn xuống. まずは10 phút. 番号のところ、自分の番号を書いてください。 Đầu tiên nhé, các em sẽ ghi số mình đang đeo ở trên ngực vào cái ô đầu tiên. Lên đi, ghi số đầu tiên đi. Nhá. Các bạn ở đây ghi số nhá, sau đó ghi tên. Số đang đeo trên ngực ấy. Số đang đeo trên ngực và số 2 là số này là em ghi tên. Ghi có tên không cần hỏi. Ghi tên không thôi. Tên không thôi, không cần hỏi tên. Ghi vào ô tiếp theo thứ hai. Ghi xong thì úp xuống, nhảy xuống, úp xuống. Và giờ hô thì mới được làm. Chưa? 書きましたが、 Xong chưa? Rồi các bạn xuống. Em hết xuống chưa? Mấy phút này à? 10 phút. Chúng ta có 10 phút để làm bài này nhá. 1回説明します。 Anh ấy sẽ giải thích nhá. これ、足し算と減る算あります。よくみんな見てください。掛け算と割る算。これ、割る算が Phép chia các bạn mình biết cách chia chưa, là chấm chấm không gạch ngang là phép chia nhá. Cộng trừ nhân chia thì mình hiểu rồi đúng không? ここは番号です。1番、2番、3番、4番、関係ないから、17番、18番。これは番号です。関係ないから。これは、これ足す、これいくら、下に書いてください。Cái số từ 1 cho đến 30 thì là số thứ tự từ 1 đến 30 câu thôi. Thì các em chỉ làm như ví dụ như là 7 cộng với lại 17 bằng bao nhiêu này. Câu 18 trừ 7 bằng bao nhiêu, 31 trừ tỷ 7 bằng bao nhiêu. Nhé, sau đó thì là cộng trừ nhân chia. 一番下は面積を計算します。 Câu số dòng cuối cùng là tính diện tích. Các loại hình các bạn có biết tính không? Chắc không nhỉ? で、横の空白のところに計算しても大丈夫です。暗算しなくても大丈夫ですから、ここに書いても大丈夫です。 Các em không cần tính ở trong đầu đâu, mà các em có thể viết ra những cái chỗ trống, hiểu không? わかりましたか？ Có hiểu chưa? Tính diện tích, hình thang, các loại hình nhá. Là như nào? Đây ạ. タイマーください。 10 phút. Nào bây giờ các bạn là lên chị sẽ tính giờ nhá. OK。 Bây giờ nhá. 1, 2, 3, bắt đầu. Rồi bắt đầu làm đi. 10 phút thôi nhá. Câu nào dễ làm trước, câu nào khó làm sau. Ví dụ những câu đấy thì làm gì để tính ra ngoài đúng không? Những câu đơn giản thì mình sẽ làm trực tiếp cô giáo. Đây là cộng nhá. よく見てください。 Xem nhá. Cộng trừ nhân chia đấy. Em phải để ý kỹ. Nhìn dấu cho nó chính xác.
không đẩy được thì có thể gạch đi bên cạnh được.あと1分間です。Còn 1 phút nữa nhé. あと30秒です。 Còn 30 giây. はい、OK です。 Vậy, ai hết toàn một tay là hết đấy. 回復してください。 で、これから永久問題になります。 Tiếp theo nhé, các em sẽ làm bài đến 全部で30問で20分です。 Chúng ta sẽ có 30 phút để làm bài. 30 câu 20 phút. 20 phút à? Bài 左上のところに自分の、名前を書いてください。 Các em sẽ viết số và tên ở trên này. 番号と名前書いてください。 Nhá, viết ngay ở chỗ trên cùng đấy. Đi đi. Số và Dạ, tên. số của mình, số tên của mình ở phía trên. Số và tên. Tên đâu, không cần ghi họ tên đâu, chúng nó làm đấy. Bạn làm ghi xong thì vứt bài xuống. Không nhìn. hai bạn như nhau. 書きましたか？ Xong chưa? Viết xong chưa? Không, không, cái mà làm được thực ra. Bây giờ bài này ちょっと説明しますね。はい、一回説明してください。 cái bài này thì tương đối khó. Chúng ta phải nhìn vào những cái mà người ta đã cho ở đây để chúng ta tìm cái nào ở trong số hỏi này. Ví dụ câu 1 ở đây có số hỏi nhá. Thì chúng ta xem đọc cái gì. Mình chọn đáp án mình phân chọn. Mình chọn đáp án thì mình phân vào cái đáp án. Mình đều có tiếng Việt cả rồi. Thế nên chúng ta chỉ cần đọc và chúng ta làm theo thôi. Thế và những cái đáp án chúng ta được chọn thì chúng ta sẽ không tròn vào nó. Ok chưa? 正しいと思ったら丸にしてください。 Đó, chọn nhá. Được chưa? Hiểu chưa? Còn tất cả đều là tiếng Việt rồi. Thế nên là không cần phải nhiều. 準備いいですか？ Xong chưa? Các em hiểu chưa? Của cách làm chưa? はい、スタート。 Rồi bắt đầu lên, các em làm lên. Quanh, quanh. Bán ở そう、 đâu? 正しいと思ったら、正しいのところに丸をしてください。 Chọn, quanh tròn và 大きくて分かりやすい。 quanh to à? Quanh to là cái そう đáp án. 丸をしてください。 Quanh to à nha. Trường hợp thứ hai là quanh nào đi thẳng lên. Đọc lên. Đi. Đi thẳng lên. あと1分間です。
あとはい、ストップ。回収して。難しいです。難しい。次はこの番号を書いてください。書きましたか？でください。先生は読みからで読んだその後で自分でその2番があまり考えてください。Khi mà mới chỉ đọc thì các em sẽ trả lời cho đáp án 2 hoặc 3. Nếu như là như thế thì mình sẽ 1, như thế 2, hoặc là 1 không biết mình có phải người số 3 số 1, 2 đúng 1 không như thế thì không biết là có phải là người như thế. Không suy nghĩ nhiều, em chỉ đọc cái là các em sẽ không suy nghĩ, không nên suy nghĩ, đọc xong đoạn tiếp mình sau đó đến そうです。答えは3つしかない。1、2、3、どっち？ chỉ có 3 đáp án thôi, 2 hoặc 3. Một đã có. Một là một. 1番の2番で分からない3番。はい。 Đấy rất đơn giản. Con gái tất nhiên không không và đấy là em không đúng đúng không? Em không biết em là trai gái bên がじゃあであげてください。番号も言ってください。số 1 bạn không ngại đối đầu số 2 và buổi sáng đối với bạn là 7 1 1. Số 3 khi không tự tin không thể dâng phát biểu. Suy nghĩ về thường liên tới sự của mẹ. Khuynh hướng đặt không suy nghĩ không. Số 6 bạn nghĩ đối lớn lao mình không đủ. Số 7 với những quy tắc khe để khó. 8 suy nghĩ sự nghiêm túc nhanh chóng đủ những việc giải. Số 9 trong đã chịu được sự và đạt được mục tiêu đề ra. Số 10 hành khi chưa. Số 11 sạch sẽ cẩn thận quá thái mở ngoặc bệnh sạch sẽ nóng bỏng. 12 nếu sẽ liên lạc để thông báo. 13 bạn mình có thể làm được nhiều điều. 14 bạn làm cẩn thận ăn mặc. 2 cuộc giữa trước đó quyết tâm. 16 là người dễ tổn thương. 17 khi người bạn không nói rõ để nếu cho là người 8 không làm đến tận cùng việc gì thì bạn phải không
người dễ xấu hổ, không giỏi giao với người khác. Cho đến hiện tại cảm thấy không có lắm. Bạn là người thật. 23. Luôn lưu trạng của người khác để phù hợp. 24. Bạn bè cảm thấy vui việc chăm người khác. 5. Đã suy nghĩ cẩn thận thực hiện do dự. Là người đại không bận đến tiểu luôn có người khác không đồng với người khác. 28. Nào đi nữa bạn không người nhẫn nại. Không mong muốn chọn con đường. Sáng thức dậy bạn luôn sẽ cho một ngày mới. Bạn là người tuyệt đối giữ lời hứa. 85. Bạn là người hào phóng, rộng rãi, không để ý những chuyện nhỏ nhặt. 86. Bạn không thích những chuyện mạo hiểm lắm. 87. Gia đình đối với bạn là nơi nghỉ ngơi, thư giãn. 88. Bạn nghĩ công việc kinh doanh của công ty là hoàn toàn đúng hướng. 89. Những việc đã thất bại khiến bạn xấu hổ thì sẽ không bao giờ quên. 90. Bạn thuộc tiếp người dù nhớ ra cũng không dễ triển khai ngay việc đó được. 91. Trong suốt cuộc đời bạn đã nhiều lần trải qua thử thách. 92. Bạn thường cảm thấy cấp dưới là không đáng tin cậy. 93. Bạn thuộc tiếp người cho dù có chuyện gì cũng không bị kích động. 94. Bạn thường về muộn và khi về đến nhà thường đi ngủ luôn. 95. Bạn chưa từng thử thách những quá sức với năng lực của mình. 96. Khi nghĩ đến danh xưng giám đốc, cấp trên thì bạn nên tưởng tới mệnh lệnh, chỉ thị. 97. Dễ bị người khác tâm bốc, xối dục. 98. Trong gia đình bạn luôn kính trọng cha mình. 99. Khi nhớ ra việc gì là sẽ thực hiện ngay. 100. Khi suy nghĩ về vấn đề gì đó, bạn thường không nói ra miệng. 101. Khi hứa hẹn với người khác thì bạn nên tưởng tới sự gò bó, chậm trễ. 102. Bạn có mối quan hệ con người ở nơi làm việc tốt, coi trọng mối quan hệ với đồng nghiệp. 103. Đối với cấp trên thì cảm nhận được sự tin tưởng và thân thiện. 104. Coi trọng việc giao thiệp giữa những người với người, coi trọng mối quan hệ bạn bè, đồng nghiệp. 105. Bạn là người mau nước mắt. 106. Để công việc công ty thuận lợi, trôi chảy thì việc quan trọng nhất là làm việc theo nhóm. 107. Bạn nghĩ là sẽ tiếp tục cố gắng cùng công ty hiện tại. 108. Đi làm nhưng không tập trung nên không có tinh thần làm việc. 109. Bạn không thích trẻ con. はい、回収してください。 Rồi, trở lại nhá. Hỏi là xung quanh đâu? Ai hiểu không? Cái nào ai chưa thấy không? Xung quanh chưa biết không? 番号、この番号の書くところないですね。ここ上に番号を書いてください。 À, có số bạn nữa. Phải ghi số ở trên đầu này nhé. 引き付けの上に番号を書いてください。大きくて。 Ghi từ trên. 引き付けの上に。OK、番号を書いてください。 Kiểu là từng cái số con. 6 này. 7 này. 8. Xong cái bài kiểm tra của các bạn. ください。皆さんお疲れ様でした。Vâng,
Rồi, cảm ơn các em đã vất vả quá. Có đói không? 学科テスト全部終わりました。この採点は日本で行います。であとその結果は社長に見せます。でこれからどうぞ。 Kết quả của các em thi ấy, thì là sẽ mang về bên Nhật Bản để chấm. Thì sau đó thì sẽ so chấm lớp xem kết quả của các em. 15分から20分ぐらい休憩して、でそれから個人の面談します。 Các em sẽ nghỉ ngơi thì giải lao khoảng 15-20 phút. Thì sau đó thì sẽ phỏng vấn miệng nhá. Ok, bây giờ các em đến lên xin phép xong đi ra ngoài. Từ đã từ xem. ちょっと一服します。 Đợi tí đã. 皆さんお疲れ様でした。 Rồi, cảm ơn các em. Các em có biết nói từ đấy không? Từ đấy ăn một tiếng. Được chưa? Các em sao để xạ không biết câu đấy đúng không? Thế em nói đi. Em nói đi. Một mình em nói được. 大丈夫 Không cần nói được. OK。これから腕立て伏せやります。1番どうぞ。 Số 1. Tại đây em. 1番です。もうちょっと後ろ。 Em lùi lại xuống một tí. どうぞ自分で。 Làm đến hết. Khi nào không làm được cái gì không? Bắt đầu. どうぞ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27です。どうぞ戻ってください。次は2番。 Rồi bạn số 2. Cổ tay các em cố lên. はい、どうぞ。 Rồi làm đi. 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、1
57。はい、すごいね。次は3番。はい、どうぞ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、121、122、123、124、125、126、127、128
もうちょっと下ね。40。はい。次が4番。はい、どうぞ。1、2、3、4、5、6。26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138
32、33、34、35、36、37、38、41、42、15、16、17。 47. はい、47。 47.
次は5番。 số 5. はい、スタート。2、3、4、5、6、7、10。20。29、30、30。 Tôi có tính không? 6番。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。27。次は7番。スタート。5、6、7、8、9、10、11、12、13、15、16、17、18、19、20。30。37。8番どうぞ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、20、21、22、23、24、25、37。はい。どうですか？大変ですか？いいえ。日本行ったら仕事これよりもっと大変です。はい、次は個人の面談でやります。2名ずつです。1番と2番残っていいよ。他の人は出てください。では、これから個人の面接やります。とりあえず1番と2番です。1番、自己紹介してください。社長はじめまして。私は大卒で福井から来ました。今年22歳で結婚していません。家族は4人で、両親と姉で、趣味はサッカーで、希望は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうぞよろしくお願いします。はい、どうぞ座ってください。お願いします。次、2番、どうぞ自己紹介してください。社長、はじめまして。私はワン君です。日本から来ました。今年23歳です。結婚していません。家族は5人です。両親と弟と妹です。趣味はサッカーです。希望は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうぞよろしくお願いします。はい、失礼します。どうぞ座ってください。で、これからの質問します。答えるとき、そのまま座ってください。
では皆さんなぜ日本へ行きたいですか？ Và số 1, tại sao em lại muốn đi Nhật? 1番どうぞ。 Số 1, em nhìn vào kia trả lời. Tại sao em muốn đi Nhật? Em muốn đi sang bên đây để học hỏi kinh nghiệm tinh hoa và trong công việc của người Nhật. Học kỹ thuật, đúng không? Dạ. Học công việc, đúng không? Dạ. 一番の人の目的は日本の技術と日本の仕事を学びたいと答えました。次2番。 Rồi số 2, tại sao em muốn đi Nhật? Em muốn qua Nhật để học hỏi những cái kinh nghiệm công việc trong cuộc sống như tính cách con người của Nhật Bản, và muốn để sau này về Việt Nam sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn để làm việc tại Việt Nam. 2番の人は日本の仕事、日本人の性格学びたいです。で、日本で身につけたことをベトナムで生かしたいと言いました。わかりました。では次、日本人の仕事ぶりのイメージはどうでしょうか？ Câu hỏi tiếp theo nhé. Theo em thì người Nhật làm việc như thế nào? Bạn số 1, người Nhật làm việc như thế nào? Người Nhật làm việc nghiêm túc, hiệu quả và có trình độ kỹ thuật. 一番いいとこは日本人は技術があってみんなは真面目で効果がある仕事をしていると言っています。Bạn số 2 nào. Theo em biết thì người Nhật là những người có tính nghiêm túc trong công việc và làm việc thì rất là hiệu quả và có tính kiên trì trong công việc. Đấy là những cái đức tính tốt trong công việc của người Nhật. 2番の人も大体同じ答えですけれども、日本人は真面目に仕事をして、我慢強い、で、それから効果のある仕事をやっています。それはとても大事なコメントです。はい。大事な点です。次は日本では仕事非常に大変です。皆さんは大丈夫ですか？ Công việc ở bên Nhật rất là vất vả, bọn em có chịu đựng được không? Số 1. Dạ có. 一番の人は OK です。số 2. Vâng, em chịu được nữa. 2番の人も大丈夫です。次は特に建築関係が通勤時間が長いです。で、往復はだいたい1日2時間から4時間がかかります。これは問題ないでしょうか？ Tiếp theo nhé, khi mà các em làm công việc xây dựng ở bên kia ấy, thường là mình sẽ đi đến các công trường để làm việc. Thì từ chỗ ký túc xá hoặc là từ công ty đến công trường khá là xa. Thường là cả đi cả về sẽ mất khoảng 2 đến 4 tiếng. Thì trong thời gian từ 2 đến 4 tiếng là mình sẽ không được tính tiền làm thêm. Thì mình có ok được không? Có dậy sớm để đi làm được không? Bạn số 1. Dạ, em theo được, em làm được. Ichiban no hito ok, Hyundai là này. Bạn số 2. Vâng, cái mong muốn chính của em là được đi Nhật nên là cái vấn đề đấy là không phải vấn đề ạ. 2番の人は日本へ行きたいですから問題はないと言っています。はい。次はもし日本に行ったらどんな辛いことがあっても3年間か5年間続ける自信がありますでしょうか？ Tiếp theo nhé, là khi mà mình được chọn sang Nhật làm ấy, thì hiện tại là chỉ được 3 năm thôi. Thế nhưng mà riêng ngành xây dựng thì có thể gia hạn thêm 2 năm nữa thành 5 năm. Thì công việc dù có vất vả, khổ nhọc đến đâu rồi thì các em vẫn cố gắng chịu đựng làm hết được 3 năm, hoặc là nếu như được gia hạn 5 năm thì mình có tự tin là mình sẽ theo được 3 năm hoặc 5 năm không? Và số 1. Dạ, em có. Nếu làm hết 3 năm mà có thể gia hạn thêm 2 năm thì em vẫn làm được, vẫn theo được. Điều đó rất tốt. 一番の人は3年間でも5年間でも問題はない。Bạn số 2 nào. Nếu được đi là một niềm vui rồi, nếu mà được gia hạn thêm 2 năm nữa thì càng vui hơn. 2番の人は採用されたら嬉しいですが、もし2年間続けても大丈夫です。問題はないです。OK
答えました。日本での仕事、多分皆さんの想像と違いますので、相当大変です。これみんな知ってますか？ Các em có biết là công việc bên Nhật thì sẽ rất là vất vả và vất vả hơn tưởng tượng mình rất là nhiều. Thì các em đã hình dung ra được chưa? Vất vả lắm ấy, hơn Việt Nam rất là nhiều, hơn tưởng tượng của các em. Thưa chị Thái, em hình dung tại vì trước em cũng đã từng trải qua trong môi trường quân đội thì em nghĩ môi trường làm việc bên Nhật chắc như môi trường quân đội. 一番の人は軍隊に入ったことがありますから、日本での仕事も多分ベトナムの軍隊と同じ厳しいですけれども大丈夫だと言っています。Bạn số 2 là Vâng thì em giống như bạn số 1 là từng đi lính và cũng gọi là có theo là bố của mình là làm các công xưởng xây dựng về như móng nhà và đổ sắt thép, buộc sắt thép rồi, nên là em cảm thấy là điều đấy em có thể theo đuổi được, cảm thấy bình thường. 2番の人も1番と同じに入管いたことがありますから、そうしてお父さんの手伝いをして各ベトナムの各現場で仕事をしたことがありますから、例えば基礎のこととか鉄筋結束とかしたことありますから問題はない。でみんな本当に大変ですよ。3年間続ける自信がありますか？ Công việc rất là vất vả đấy, bọn em có tự tin là mình sẽ chịu đựng được trong suốt 3 năm không? 途中で私もベトナム帰りたいとかそれはダメですよ。Chưa đến 3 năm giữa chừng mà bọn em bảo là không, tôi không làm được đâu, tôi muốn về nước đây thì sẽ không được đâu nhé. Mình phải chịu đựng nhé, phải cố gắng, vất vả mình vẫn phải chịu đựng thì có tự tin là sẽ làm được không? Em sẽ tự tin em làm được. 一番の人、自信がありますと言ってます。Bạn số 2 Em thì rất tự tin về điều đấy. 2番の人もとても自信持ってると言ってます。わかりました。次は最後の質問。自分の夢は何ですか？ Câu hỏi cuối cùng nhé. Ước mơ của mình là gì bạn số 1? Ước mơ của em là được đi sang bên Nhật và học hỏi những tinh hoa công nghệ làm việc và công việc tính cách của người Nhật. 一番の人の夢は日本へ行けること。日本に行って日本のいろんなこと、日本の技術とか日本人の性格とか学びたいと言っています。Bạn số 2 ước mơ của mình là gì? Ước mơ của em là muốn được đi Nhật là để gọi là theo cái ngành nghề này để sang đấy học hỏi kinh nghiệm và tiếp thu kinh nghiệm làm việc của người Nhật. Sau đấy sau khi hết thời gian lao động bên đấy em sẽ trở về Việt Nam và sẽ tổ chức thầu xây dựng về các công trình như xây nhà ở, nói chung là thầu nhỏ thôi, nhưng mà đấy là mong muốn của em là sẽ là trở về Việt Nam và lấy những cái kinh nghiệm từ học hỏi được từ Nhật Bản sẽ là về Việt Nam làm việc. 2番の人の夢は日本へ行って日本の技術を学びたい。で帰国してからなんか、会社ではないですけど個人として人を雇ってそれから建設の仕事をやりたい。日本の技術で家とか作りたいと言ってます。わかりました。今はみんな多分日本へ行きたいから日本行くは有名なんですけども、実はこうじゃなくて自分の子供の時は本当の人生の夢です。それは聞いてください。Bác ấy bảo tại vì là các em muốn được đi Nhật thì cho nên là đấy là điều ước mục của mình, ước mơ của mình. Thế nhưng mà ước mơ không hẳn chỉ có thế thôi, các em có thể nói những khác trong cuộc sống, trong cuộc đời của mình. 子供の時の夢とか、人生の夢、これ日本と関係ないです。Hoặc là ước mơ từ hồi còn nhỏ của mình ấy. Ước mơ không liên quan gì đến Nhật cả. 夢ありますか？子供の時とか。 Có ước mơ gì không? Từ hồi còn nhỏ chẳng hạn, có ước mơ là gì? Ví dụ như trở thành người này người kia chẳng hạn.
Có ước mơ được xây nhà và khá là thế. Số 1 có ước mơ gì không từ hồi nhỏ đến giờ? Dạ, từ hồi nhỏ đến giờ thì em có ước mơ là sau này lớn lên sẽ có vốn và mở một xưởng hàn xì. Xưởng hàn xì xưởng à? cơ khí. Dạ. 一番の人の夢、子供小さい頃からの夢はなんかお金があっててちっちゃい機械工作、特に溶接関係の仕事をやりたいと言ってます。では、số 2 là ước mơ của em thì đó là từ bé đến lớn đến giờ là em ước mơ trở thành thương nhân. Vì đây là gì? Là kinh doanh à? Vâng, một doanh nhân. Vì thực sự thì em thấy là trong cuộc sống lúc nhỏ thì em không ước mơ nhiều, không ước mơ gì cả, mà lớn lên thì em thấy là cái lúc mà làm việc nhóm nó cảm thấy nó rất hiệu quả, nó đạt đến thành công lớn hơn, nên là em mong muốn là trở thành một doanh nhân. Đấy, nên là cũng vì là theo bố nhiều đi để đến các công trường xây dựng, nên là em cũng muốn là sau này sẽ là có một cái đội với nhóm để là xây dựng hoặc xây dựng. Đấy cũng là một cách em ước mơ. ước mơ trở thành người, chứ là thuê mọi người về để làm việc đúng không ạ? Nó là làm việc nhóm. 2番の人はなんか小さい頃からビジネスマン、営業さんになりたいです。お父さんと一緒に仕事をしたことありますから、なんかチームワークとして仕事をするときは非常に効果がありますから、で日本に行って帰国してから何かさっきと言ったように、人を雇って建設の仕事をやりたいと答えました。はい。そういうことは子供からの夢みたいです。はい。わかりました。では今日の面接は終わります。Rồi sẽ phỏng vấn đến đây rồi. Cảm ơn các em. Tiếp theo nhé, các em sẽ đứng dậy cảm ơn và sẽ nói đồng thanh là ví dụ như bạn số 1 là Minasan, sau đó thì Sacho cảm ơn, Sacho arigatou gozaimashita. Minasan de Sacho domo arigatou gozaimashita. はい。失礼します。失礼します。これから3番と4番の面接をします。とりあえず3番から自己紹介やります。どうぞ。Giới thiệu bản thân đi, em đứng dậy. 失礼します。社長、はじめまして。私はレカビオです。ネアンから来ました。今年23歳です。結婚していません。家族は4人です。両親と妹です。趣味はサッカーです。希望は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうぞよろしくお願いします。はい。座ってください。次は4番から自己紹介してください。失礼します。社長、はじめまして。私はnguyễn Bảo Nghịです。nghệ Anから来ました。今年24歳です。結婚していません。家族は4人です。両親と弟です。趣味はサッカーです。希望は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうぞよろしくお願いします。はい、どうぞ座ってください。で、これからの質問について座ったまま答えてください。 Rồi tiếp theo nhé là sẽ có một số câu hỏi, các em cứ ngồi và trả lời thôi. 次は皆さん、なぜ日本へ行きたいですか？ Phần số 3, tại sao mình muốn đi Nhật? Nhìn vào ống kính nhé và trả lời. Tại sao em muốn đi Nhật? Thế thì tại vì là Nhật là một đất nước phát triển về kinh tế hàng đầu thế giới,
nên em rất mong muốn được sang Nhật để học hỏi kinh nghiệm và làm việc học tập cùng với người Nhật. Thế thôi à? Không có mục đích gì khác à? Mục đích thứ hai là mong muốn em sang Nhật để tăng thêm thu nhập cho gia đình. Kiếm tiền đúng không? Tăng thu nhập cho gia đình. Khi mà người ta hỏi thì sẽ trả lời hết ra, đừng để chị hỏi lại nhé. 3番の人は日本は経済がとても発展しています。だから日本へ行って日本の技術学びたいです。日本人と一緒に働きたい。で、次はお金を稼ぎたい。家族の生活に連動したいと答えました。わかりました。4番。Rồi bạn số 4 này. Dạ. Mục đích kinh nghiệm của mình. Mục đích của em là em muốn sang Nhật để thứ nhất là học tập khoa học kỹ thuật của Nhật. Thứ hai nữa là để kiếm tiền. 4番の人の目的は日本の技術学ぶこととお金を稼ぐこと2つの理由があります。はい。次は日本人の仕事ぶりについてどう思いますか？どんなイメージですか？ Các em thấy người Nhật làm việc như thế nào? Bạn số 3 này. Người Nhật làm việc rất là có tính kỷ luật trong công việc. Họ làm việc nghiêm túc và trong công việc thì họ gạt bỏ cái tôi để vì mục đích cái chung. 3番の人は日本人は仕事をするとき規律が正しい。それから真面目で仕事をします。で、プライベートは仕事の時は全くないと答えました。số 4 ạ. Người Nhật là làm trong công việc thì rất là nghiêm túc, có tính kỷ luật cao. Còn trong ngày thường thì vẫn là vui vẻ và rất chí hoạt động. Người ta chỉ hỏi trong công việc thôi. Nghiêm túc và kỷ luật cao đúng không? 4番の人は日本人は真面目に仕事をしてそれから規律が高いと言っています。はい、次。日本での仕事、非常に大変、非常に厳しい。皆さん大丈夫ですか？ Công việc ở bên Nhật rất là vất vả, cực kỳ vất vả. Các em có chịu được không? Bạn số 3 này, có ok không? Có. 3番は OK です。4番này, số 4 chịu được, không vấn đề gì đúng không? 4番の人も大丈夫です。はい。例えば通勤時間往復だいたい2時間から4時間かかります。それは本当に大丈夫ですか？ Khi mà các em đi làm ý, thì thường là mình sẽ làm ở công trường cả đi cả về thì mất khoảng từ 2 đến 4 tiếng. Sẽ không có tính tiền làm thêm trong cái thời gian di chuyển. Ở Việt Nam cũng thế đúng không? Khi nào mình đến nơi mình làm việc thì mới được tính tiền. Còn mình đi xa từ đâu đến thì không cần biết, đúng không? Thì rất là vất vả và thời gian đi lại rất là nhiều. Bọn em có chịu đựng được không? Có thôi. Số 3, số 4 đều được đúng không? Rồi thì mình trả lời là được nhé. Sau này nếu mà sang Nhật bảo ôi sao lại xa thế mà lại không đồng ý thì sẽ không được đâu. Vì lúc này người ta đã nói trước rồi đúng không? Futari tomo mundai wa nai. そしたら日本でどんな辛いことがあっても3年間か5年間続けますか？ Tiếp theo nhé, công việc ở bên Nhật là công việc làm về xây dựng, bọn em biết rồi đúng không? Rất là vất vả. Thì dù có vất vả như thế nào nữa thì mình vẫn cố gắng là sẽ chịu đựng trong 3 năm hoặc 5 năm. Ok không? Có đồng ý không? Đại丈夫? Đại丈夫đúng không? 相当大変ですよ。問題ないですか？ Rất là vất vả, rất là vất vả đấy. Có chịu đựng được không? 3 năm. Ok. 途中で帰りたいとかダメですよ。
Giữa trường là không được về đâu, nếu như muốn về không được đâu. 大丈夫。はい。次、自分の夢は何ですか？ Ước mơ của bọn em là gì từ nhỏ đến giờ? Mình có ước mơ gì không? Ví dụ như là trở thành người này người nọ hoặc là muốn làm cái gì đấy. Ước mơ của mình là gì số 3? Từ bé giờ ước mơ gì em? Ước mơ của em là được trước đấy ước mơ của em là được thi vào đại học đồ nhưng mà không đồ thì Đại học gì? đại học khoa này. Bách khoa. Rồi, thế bây giờ trượt thì có ước mơ gì? Ước mơ của em bây giờ thì muốn được sang Nhật để làm gì? Sang Nhật làm việc. 坂の人は子供の時の夢は大学、国家大学合格できることは夢ですけれども、試験に不合格だったみたいです。だから今は日本に行きたいです。Số 4 à, ước mơ của mình là gì từ bé đến giờ? Nhà kinh doanh ạ. Kinh doanh gì? Phụ tùng và bán ô tô. Bán ô tô à? Phụ tùng ô tô à? Thế em có biết sửa ô tô không? Dạ cũng có học qua. Tức là buôn bán sửa chữa hay là chỉ buôn bán không? Buôn bán ạ. Buôn bán là gì? 4番の人は車の部品を販売することは夢です。そうなんですか。わかりました。ではあなたたちの面接これで終わります。 Rồi bây giờ sẽ kết thúc phỏng vấn ở đây, các em đứng dậy và cảm ơn. Đứng dậy, cảm ơn giám đốc. Hô đi, bạn số 3 sẽ là mọi người gì đấy. Minasan re. Ô, cái từ Sajo, domo, arigatou gozaimashita. これから5番と6番の面接をやります。まず自己紹介してください。5番どうぞ。失礼します。山頂始めました。私はミニケです。はい、だから来ました。今年22歳です。結婚していません。家族は3人です。母と兄、趣味はサッカーです。記憶は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうもありがとうございます。座ってください。次。失礼します。社長、はじめまして。私は黄ビトンです。春から来ました。今年29歳です。結婚していません。両親と弟と妹です。義務は趣味はサッカーです。義務は実習生になることです。どうもありがとうございました。でこれから質問しますので、座ったまま答えてください。 Phỏng vấn miệng thì các em cứ ngồi nhá, cần đứng dậy. 1番。皆さん、なぜ日本へ行きたいですか？ Tại sao các em lại muốn đi Nhật? Mục đích đi Nhật của mình là gì bạn số 5? Mục đích đi Nhật của em là được sang Mỹ học, phải là tìm kiếm nghề đó để sau này về phát triển ở Việt Nam. 5番人の目的は日本へ行って日本の技術、日本の仕事を学びたいです。帰国してからベトナムで生かしたいと答えました。Và số 6 nào. Em đi Nhật là thực tập sinh cũng để học mấy môn này để khi về Việt Nam có thể ứng dụng vào Việt Nam. 6番の人も日本での仕事を学びたい。帰国してから身につけたことを生かしたいと答えました。
はい、次、日本人の仕事の、イメージとついてどう思いますか？ Câu hỏi tiếp theo nhé là bọn em nghĩ gì về người Nhật khi người ta làm việc? Số 5 này, người Nhật làm việc thì như thế nào? Người Nhật làm việc nghiêm túc và người ta trong việc người ta luôn yêu cầu nhanh nhẹn và người ta giỏi hơn. 本番の人は日本人は行動が早くて真面目に仕事をしますと答えました。số 6 nào. Trong công việc thì người Nhật luôn đúng giờ và cũng làm việc hết mình. 6番の人は仕事をするときもなんか時間正しくてできる限り頑張りますと答えました。次、日本での仕事非常に大変で厳しくて、それはみんなは大丈夫ですか？ Công việc ở bên Nhật rất là vất vả, các em có chịu đựng được không? Có số 5. Em có. Bạn số 6 chịu đựng được không? Futari tomo daijoubuと言ってます。例えば通勤時間往復だいたい2時間から4時間かかっても問題ないですか？給料ももちろん出ません。 Khi mà mình đến Nhật làm việc ấy, thì các em làm bù sát ở ngoài công trường thì sẽ phải di chuyển từ hết công trường này đến công trường khác, từ lúc đi đến lúc về có thể là sẽ từ 2 đến 4 tiếng, không có làm thêm trong khoảng thời gian di chuyển. Thì các em có đảm bảo là mình sẽ làm tốt được không? Chịu đựng được không? Đồng ý không? Có đúng không? Ok để sự. では日本でどんな辛いことがあっても3年間か5年間続ける自信がありますか？途中帰国とか絶対許せないからそれは大丈夫ですか？ Khi mà các em được trúng tuyển sang Nhật nhé, thì mình công việc rất là vất vả, thì mình có hứa, mình có tự tin là dù có vất vả như thế nào mình vẫn có thể chịu đựng được từ 3 đến 5 năm, tối thiểu là 3 năm, nếu như được gia hạn thì mình cũng làm thêm 2 năm nữa thành 5 năm. Thì có hứa, có đảm bảo là sẽ cố gắng dù vất vả như nào vẫn làm tốt được công việc không? Hai, đại丈夫です。 本当に大丈夫です。 Có thật không? 自信あります？ Có tự tin không? はい。相当大変ですよ。日本の仕事厳しくて大変ですよ。本当に自信ありますか？ Rất là vất vả đấy. Có tự tin không? Có. じゃあ次は自分の夢は何ですか？ Tiếp theo nhé, câu hỏi chắc là cuối cùng là ước mơ của mình là gì? Từ bé đến giờ là các em có ước mơ gì? Mà số 5 nào. Ước mơ em mở được nông trại. Nông trại làm gì? VC. Vườn ăn chuồng đấy à? Vâng. Trồng cây ăn quả. Nuôi cá, trâu bò đúng không? Mobileの人の有名は大きな土地があって、果物を取れる木を栽培したり、鳥とか豚とかアヒル飼ったり、それからお魚などを飼ったりしたいという夢があるみたいです。 Em thì có một cửa hàng kinh doanh vật liệu xây dựng. 6番の人はただ建設の材料を販売するお店開きたいと言っています。そうなんですか。わかりました。ではあなたたちの面接は終わります。 Rồi sẽ kết thúc phỏng vấn của em ở đây. Các em đứng dậy cảm ơn đi. Cảm ơn giám đốc. Rồi ra ngoài. Số 6 hô, sau đó là giám đốc cảm ơn. Nhìn vào ống kính. Minasan de Sacho domo arigatou gozaimashita. ではこれから7番と8番の面接やります。まず自己紹介してください。7番どうぞ。 Giới thiệu bản thân. 失礼します。市長、はじめまして。
Watashi wa Chebazung desu. Hưng yên kara kimashita. Kotoshi jibusai desu. Ryoshinto imoto desu. Kibo wa saka desu. Xiumi wa saka desu. Kibo wa shiu sheli la dự koto desu. Isokeme ben kyoshimasu. Doro yoroshiku onegashimasu. どうぞ8番。失礼します。社長、はじめまして。私は文田ズンでハノから来ました。今年22歳で結婚していません。家族は6人で、両親と兄、2人と姉がいます。趣味はサッカーで、希望は実習生になることです。一生懸命勉強します。どうぞよろしくお願いします。はい、どうぞ座ってください。これから質問しますので、座ったまま答えてください。で、なぜ皆さんは日本へ行きたいですか？ Câu hỏi đầu tiên nhé, tại sao mình muốn đi Nhật? Mục đích đi Nhật là gì? Bảng số 7 này. Tại sao muốn đi Nhật? どうぞ7番。 Nói đi, nói bằng tiếng Nhật. なぜ日本へ行きたいですか？ Em có nói tiếng Nhật đâu. Chỉ là tiếng Việt. Nói nhiều vậy. Là chị nói cái này ạ. Tại sao muốn đi Nhật? Mình bảo em muốn đi Nhật là để trước hết là để hướng tới cái sự nghiệp tương lai sau này của mình, và cũng vì hoàn cảnh gia đình nên muốn được sang Nhật để kiếm một tình huống nào đó để về khi mình về Việt Nam có tình huống để làm ăn. Kiếm tiền. Ngoài đi. 7番人の目的は、なんかお金を稼ぎたいです。お金があったら帰国して何か事業をしたいと答えました。Bạn số 8 này, tại sao muốn đi Nhật em? 8番。 Mục đích Nhật là nhất là mục đích em đi Nhật là sang Nhật là trước tiên là học tập hỏi kinh nghiệm trong công việc, và sau khi có kinh nghiệm về Việt Nam có thể áp dụng vào sống sau này. 8番人の日本へ行く目的は日本の技術、日本の仕事を学びたいです。帰国してから日本で勉強できたことを生かしたいと答えました。はい、わかりました。では次の質問。日本人の仕事ぶりについてどう思いますか？どんなイメージですか？ Câu hỏi tiếp theo nhé. Các em nghĩ khi người Nhật làm việc thì người Nhật như thế nào? Số 7 này. Theo em nghĩ là người Nhật làm việc thì rất tích cực ạ, và họ làm nhanh và7番人は日本人仕事をするとき積極的で早く仕事をすると答えました。Và số 8 nữa. Đây là em thấy người Nhật trong công việc nhất là rất kỷ luật và rất sạch sẽ và đoàn kết trong công việc. 8番人は日本人は仕事をするとき規律で清潔です。でまたはみんな
月して仕事をすると答えました。はい、わかりました。次は、日本での仕事、非常に大変で厳しいですから、皆さんは大丈夫ですか？日本での仕事は。Công việc ở bên Nhật rất là vất vả. Các em có chịu đựng được không? Cực kỳ vất vả, cực kỳ luôn. Các bạn chịu đựng được không? Được ạ. ベトナムよりは相当かなり厳しいです。Rất là vất vả hơn Việt Nam rất là nhiều. Thì có chịu đựng được không? Được. Futari tomo OK です。はい、次は、例えば通勤時間が、往復大体2時間から4時間かかりますので、その時もちろん給料なし、みんな大丈夫ですか？ Khi mà các em sang Nhật làm ấy, thì thời gian di chuyển của mình nhé, cả đi cả về sẽ mất từ 2 đến 4 tiếng nhé. Mình phải đi từ nhà đến công ty hoặc là từ nhà đến thẳng chỗ làm việc luôn, xong lại đi về, mất khoảng 2 đến 4 tiếng. Thì trong thời gian đấy thì sẽ không được tính tiền làm thêm. Giống như Việt Nam mình cũng thế, đúng không? Phải đến nơi rồi thì mới được tính tiền làm thêm, tính được tính lương. Thì có chấp nhận không? Có đồng ý không? Và có làm được không? Có làm được đúng không? OK です。はい。そしたら、日本でどんな辛いことがあっても3年間か5年間続ける自信が本当にありますか？また2人若いから大丈夫ですか？ Hai em thì hãy còn trẻ, nhưng mà sang kia thì mình có tự tin, mình có đảm bảo là mình sẽ làm việc được tốt trong suốt 3 năm hoặc là 5 năm nếu như được gia hạn thêm. Thường là các em chỉ đi hợp đồng 3 năm thôi mà. Nếu như tốt thì các em sẽ được gia hạn thêm 2 năm, thì mình có đồng ý không, có tự tin làm được không? Dù vất vả, dù có công việc vất vả, khổ cực như nào mình vẫn làm được. Mình có tự tin là mình sẽ làm được như thế không? Có. OK です。大丈夫？大丈夫。まだ若いでしょ、2人は。力あまりないからいきなり日本行ったら家族会いたい、友達会いたいとか、じゃあ私も日本の仕事大変です、帰りますとか、それはクリアできますでしょうか？ Hai em thì còn trẻ đúng không? Nếu như mà mình sẽ sang Nhật thì sẽ phải cố gắng nhé, không có chuyện là ôi nhớ nhà quá, muốn gặp bố mẹ, muốn gặp bạn bè, muốn về nhà thì sẽ không được đâu nhé. Phải cố gắng thôi. Hai còn trẻ chứ là chắc là không có sức khỏe lắm, cho nên là hơi lo lắng. Ba cái bảo thế thì mình có tự tin không? Sang kia làm thì sẽ làm tốt không? Có. Em OK。đi làm 大丈夫？大丈夫です。8番大変な仕事をしたことありますから大丈夫です。どんな仕事ですか？ Thế ở nhà em làm việc gì? Em đi làm công trình ở Hà Nội. Cũng là phụ xây gì? Phụ xây và các nghề khác. 8番の人は建設の現場で手伝いさんとして、仕事をしましたから大丈夫だと言いました。Số 7 thì mình đã từng đi làm chưa? Trong form này cũng ghi là thợ xây này. Cũng có kinh nghiệm chưa? Trước thì ở nhà đi cô cho bố ạ. 7番の人も田舎でお父さんと一緒にお父さんの手伝いとして建設関係の仕事をしたことありますから大丈夫だと答えました。わかりました。じゃあ次、最後の質問。自分の夢は何ですか？ Câu hỏi cuối cùng nhé, ước mơ của mình là gì? Từ bé đến giờ có ước mơ gì em? Số 7. Em ước mơ thì em có một cuộc sống nói chung là thành đạt. Có một cuộc sống tốt đúng không? 7番の人はなんか世界生活で成功で毎日なんか楽しく過ごせることを希望しているみたいです。わかりますか？ Và số 8 là em có ước mơ gì? Em mơ là tương lai mong cho bố mẹ có sức khỏe và sau khi em sang Nhật có học hỏi kinh nghiệm và có một vốn sống về và làm giúp vào cuộc sống ngày nay. Vốn để làm gì? Cây và trồng cây à? trồng cây hoa quả và nuôi. 8番の人の夢はお
父さんお母さんいつも元気で楽しく生活できることで、それから日本に行って帰国してからまた果物を取る木を栽培したり、鳥とか魚とか豚を飼ったりしたいという夢があるみたいです。随分違いますね。わかりました。はい。では皆さんの面接終わります。Kết thúc buổi phỏng vấn ở đây, các em được dạy hô bản số 7 hô nhé. Sau đó thì giám đốc xin cảm ơn. 皆さんで社長、どうもありがとうございました。失礼します。では今日の面接、皆さん大変お疲れ様でした。このビデオとみんなテストの結果は日本に持って社長に見せますので、社長はこのあなたたちの中から2人を選びます。時間はちょっとください。Cảm ơn các em đã hôm nay tham gia phỏng vấn, chắc là cũng rất là mệt mỏi rồi đúng không? Thì tất cả cái video quay này với cả những bài thi ở đây thì sẽ mang về để cho giám đốc xem. Thì trong số các bạn ở đây thì sẽ chọn ra 2 bạn để đi sang bên kia nhé. Thì sẽ phải báo cáo lên giám đốc, cho nên các em sẽ phải chờ một thời gian nhé. 社長